Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một công thức mới để làm món bánh cuốn tráng chảo chống dính. Không cần phải ngâm bột, không cần pha thêm bột tàn mì, nhưng mà bánh vẫn mềm dai giống như là tráng hơi. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món bánh cuốn này, Hana sử dụng 140g bột gạo, 40g tinh bột khoai tây và 80g bột năng. Mình sẽ rây đều phần hỗn hợp này lên. Đây là 400ml nước. Nước này cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình chỉ cho vào từ từ khoảng 250ml nước và khuấy đều lên cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại. Bây giờ thì mình sẽ cho vào 2 muỗng canh dầu ăn và trộn đều hỗn hợp bột dầu cho thật là hòa quyện. Nếu cô bác, anh chị và các bạn cho hết nước vào, phần nước này lỏng, phần dầu sẽ bị tách nước, bánh sau khi làm không được mềm mượt. Phần khuấy bột và dầu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy cho thật là kỹ. Mình làm cho tới khi không còn thấy dầu trong bột nữa là đạt. Sau khi khuấy bột và dầu thật là hòa quyện, bây giờ mình mới cho hết phần nước còn lại vào khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào 400ml nước và 1/3 muỗng cà phê muối. Đậy nắp lại nấu sôi. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ cho muối vào nước nấu sôi thì phần bánh sau khi làm không bị nứt. Sau khi nước sôi thì mình sẽ tắt bếp, cho từ từ phần nước sôi vào bột, vừa cho vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện. Sau đó mình sẽ lọc bột qua rây để cho bột được mịn. Khi chuẩn bị xong phần bột, mình sẽ đi làm phần nhân ăn kèm. Phần nhân thì Hana sử dụng nhân tôm. Lấy 50g tôm khô, sau khi ngâm mềm, mình sẽ đi rửa thật sạch để ráo nước và đem xay nhuyễn. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho hết phần tôm xay nhuyễn này vào, xào cho tới khi tôm có mùi thơm và khô trở lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn hành lá, mình sẽ cho khoảng 30g hành lá vào trộn đều cho tới khi hành chín hoàn toàn. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích ăn hành lá, mình thích ăn hẹ, mình cũng có thể thay thế. Bột và nhân xong, mình sẽ đi chuẩn bị dụng cụ để tráng bánh. Cô bác, anh chị và các bạn làm giống như của Hana thì một chút mình tráng rất là nhanh. Thường thì Hana tráng bánh cuốn bằng chảo chống dính, không có đậy nắp, mà Hana sử dụng một miếng giấy nến cắt cho bằng chảo. Mình dùng giấy nến để thay thế phần nắp đậy. Mình làm như vậy thì khi tráng xong, phần bánh mềm mượt, ngon giống như là mình tráng hơi. Đồng thời, mình cũng chuẩn bị thêm một dụng cụ để lấy bánh. Đó là mình sử dụng một cái khuôn hoặc một cái sửng có đường kính nhỏ hơn đường kính của chảo. Sau đó bọc giấy bạc bên ngoài và thoa một ít dầu ăn chống dính để một chút mình lấy bánh ra được dễ dàng hơn. Và mình cũng chuẩn bị thêm một miếng khăn giấy
Khăn giấy này để một chút, mình lau phần bột thừa dính trong chảo. Và cũng chuẩn bị sẵn một chén dầu để thoa bánh. Sau khi chuẩn bị xong tất cả dụng cụ thì mình bắt đầu đi tráng bánh. Trước khi tráng bánh, cô bác anh chị và các bạn cần làm nóng chảo. Mình sẽ đun sôi 200 ml nước. Khi nước sôi thì mình sẽ đổ hết phần nước này ra. Để biết chảo có đủ độ nóng hay là không, mình sẽ nhỏ một giọt bột vào chảo và để khoảng vài giây. Khi mình nghiêng chảo, nếu phần bột này không bị rớt xuống là chảo đủ độ nóng. Nếu phần bột này bị rớt xuống thì cô bác anh chị và các bạn cần đun nóng chảo thêm 1 phút nữa. Phần bột trong chảo của Hana không bị rớt xuống. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi tráng bánh. Thoa một ít dầu ăn vào chảo. Phần giấy nến lúc nãy mình cắt, mình sẽ cho vào chảo. Dùng tay đè cho phần giấy nến này thấm điêu dầu. Mình làm như vậy một chút, mình đậy mặt bánh không bị dính bột. Để tráng bánh mỏng và đều rất là đơn giản. Mình sẽ dùng một cái vá to, múc bột cho vào chảo, để khoảng 4 đến 5 giây. Sau đó nghiêng chảo đổ hết phần bột dư trở lại tô bột. Dùng phần giấy nến có quét dầu đậy lên mặt bột. Bánh này rất là mỏng nên mình chỉ cần tráng khoảng 30 giây là bột đã chín. Sau 30 giây, mình nhẹ nhàng dỡ phần giấy nến ra và lấy bánh ra ngoài. Cô bác anh chị và các bạn chuẩn bị sẵn giống như của Hana thì làm rất là nhanh và rất là dễ. Phần bột còn dư mình sẽ dùng khăn giấy để lau và tiếp tục lặp lại như vậy cho tới khi hết bột. Trước khi cho bột vào chảo, cô bác anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên. Và đặc biệt mình đừng để chảo dưới bếp, mình sẽ nhấc chảo lên mới cho bột vô. Mình làm như vậy thì phần chảo không bị quá nóng. Cách làm này rất là nhanh và đơn giản mà thành phẩm bánh Hana ăn cũng thấy rất là ngon. Bánh rất mềm và rất dai, đặc biệt mình đổ chảo chống dính rất là mỏng, mỏng như là mình tráng bằng hơi nước. Vì mình có đậy phần giấy nến trên mặt bột nên phần hơi nước không thoát ra được. Vì vậy bánh luôn mềm ngon hơn là mình đậy bằng nắp. Cô bác anh chị và các bạn cứ làm những gì Hana chia sẻ thì sẽ rất là dễ dàng thành công với món bánh này. Nếu cô bác anh chị và các bạn mình có dầu hành thì mình sẽ quét lên cũng rất là thơm. Nếu không có, mình sử dụng dầu ăn bình thường cũng được. Bột bánh rất là mềm dai, kéo căng không bị đứt. Xong phần bánh thì mình sẽ đi chuẩn bị phần nước chấm. Mình sẽ cho vào chén 6 muỗng canh nước, 2 muỗng cà phê đường cát, 1/4 muỗng cà phê bột nêm ga, 1 muỗng cà phê hắc xì dầu, 1/2 muỗng cà phê dầu me, 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê dầu hào, khuấy đều hỗn hợp lên. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho vào 20g hành tây cắt lát, 1 gốc ngò rí. Xào cho tới khi hành tây và ngò rí thơm hơn. Nếu không có ngò rí, mình bỏ qua cũng được, nhưng phần nước chấm sẽ không thơm bằng. Sau khi hành tây và ngò rí bốc mùi thơm thì mình sẽ cho hết nước sốt vào, khuấy đều và nấu sôi. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích ăn nước tương, mình cũng có thể làm nước mắm. Nước mắm thông thường Hana pha theo tỷ lệ 2 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh đường cát, 4 muỗng canh nước và 1 muỗng canh nước chanh. Nước tương sau khi nấu sôi thì mình tắt bếp để cho nguội bớt và lọc bỏ xác. Vậy là chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút là cô bác anh chị và các bạn đã có bữa ăn sáng cho gia đình của mình. Phần bánh thì mềm mềm dai dai, ăn rất là ngon, ngon giống như mình tráng bằng hơi nước. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý những gì Hana chia sẻ thì mình sẽ dễ dàng thành công với món bánh này. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.
Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.